Rồi Phủ Vàng đi Hiếu ơi. Em biết cái ông bên nước ngoài mà thánh rắc muối không? Biết. Em rắc được vậy cho anh coi. Ồ. Trời hủ vậy luôn hả? Ủa cái này thêm bao nhiêu tiền? Dạ. Cái sốt này nè. Cái này hả? Cái này chắc đúng liều lượng. Nhức đầu quá. Bữa nay là móc hồng bao nữa rồi, đi ăn hải sản. Áo này là cả nhà biết rồi đó. Hai xin chào cả nhà. Gia Phú giờ này rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VnFood Travel. Hiện tại thì Phú đang ở 299 Lê Văn Lương, phường Tân Quy, quận 7. Nếu mà ai đã từng xem clip của mình ở 142 Tôn Đản, quán tôm của hai chị em thì mọi người đã biết cái quán hải sản đó rồi, rất là được mọi người yêu thích. Clip đó mình cũng được 1,1 triệu view rồi. Thì ngày hôm nay đã có một cái chi nhánh thứ hai. Đây. Ôm tôm. Cái điểm đặc biệt ở đây chính là hải sản bao ăn, nhiều loại sốt cho mọi người có thể lựa chọn, cay và không cay, rồi bao chế biến, cam kết chất lượng tươi sống luôn. Thì để cho cái clip này nó khác với clip lần trước thì mình sẽ đi tìm hiểu cho mọi người cái cam kết chất lượng tươi sống này tại vì lần trước cũng có nhiều người quay, có nhiều người xem á, họ vẫn còn bán tính bán nghi. Chỉ có những ai đã đến ăn rồi thì cảm nhận được cái chất lượng hải sản ở đây như thế nào. Thôi thì bây giờ mời cả nhà chúng ta sẽ vào clip và đi tìm hiểu cái lúc mà đi lấy hàng nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ hiện tại là đêm. Đây là cái giờ này là 12 giờ đêm, là coi như là Ngân hoặc là có lẽ lâu là Hiếu đi ra tới chợ để lấy luôn. Lúc là hai đứa đi á anh. Nhưng mà em là người vô lấy, nó ngoài nó coi xe. Nay là Hiếu bị lên canxi rồi. Làm mệt quá. Rồi. Lo cho cái quán thứ hai á. Dạ. Nhưng là bây giờ phải nói là lần đầu tiên tới chợ Bình Điền thấy rất là khủng khiếp đời sống chợ đêm. Và để ý là đi vô đây á, mấy anh chị cô chú rất là dễ thương. Ai thấy cũng muốn quay đó, cũng nói quay tôi nè. Lát họ đi nhiều khi đi trên đường là mọi người thấy nè. Nói chung là cái công đoạn của Ngân Hiếu rất là nhiều. Mua về rồi đêm về làm từ sáng nữa thì mình chỉ lấy đại khái về thôi để cho cả nhà hiểu được. Tức là những cái hải sản mà Ngân và Hiếu lấy là nói chung là đều là chất lượng, bao đổi, bao chế biến rất là tận tâm. Rồi chúng ta lên đường. Ok. Rồi cả nhà ơi, con này cái vỏ ốc không thấy còn gì hết. Cá bông mú nè, tôm hùm ở trên kìa. Em nói là ở trên đây là coi như là ít tôm hùm lắm hả? Dạ, tại vì ở trên đây thường là về cái mặt hàng tôm với lại ốc với lại cua. Tôm hùm thì chỉ có 1-2 chỗ bán thôi. Dạ, mà người ta bán thì người ta thả oxy về cho mấy cái nhà hàng á, ta lấy. Còn nếu mà lấy mối về bán như tụi em á thì phải lấy ở cái vùng ngoài á. Là giá cao hả? Đúng rồi, là giá cao mà tôm nó những size nhỏ xíu à. Đi lấy về rất là cực mà bán nó không có được êm á. Nói chung là coi như là tôm, ghẹ, cua là ở vùng ngoài và chuyển tới nhà đem. Tôm càng á là lấy ở đây. Còn ghẹ với lại mực là em lấy Vũng Tàu. Tôm hùm là em lấy ở Cam Ranh á. Ship xe vô sau đó em múc Grab về. Rồi. Dạ, Grab về lấy. Khi nào kẹt hàng lắm thì mới ra đây mình đi kiếm thêm mới bù hàng. Có những hôm kẹt hàng mà ra đây hỏi giá xong rồi hôm đó tụi em không có hùm bán luôn á. Nó cao lắm anh. Rồi. Cả nhà ơi, thì bây giờ là đang đi tới chỗ Ngân lấy hải sản. Ủa cái này là mỗi một khu nó khác nhau hả? Dạ, đúng rồi anh. Có cái lòng đồ tươi, cái lòng bán cá với bán ốc. Đây là cá bóng mú với cái gì vậy ta? Cá chim hả ta? Cá đây không gạch rồi. Thường là có cá bóng mú với cá tầm. Wow. Cá chim, cá lăng. Lần đầu tiên mua vô đây. Lần đầu tiên anh vô đây quá hoành tráng. Dạ, đời sống chợ đêm đó anh. Trời. Ai cũng tất bật hết. Trước giờ coi phim Đài Loan biết đời sống chợ đêm chứ giờ không biết, bây giờ mới biết đời sống chợ đêm là gì. Ôi trời ơi, toàn hải sản không mà cả nhà ơi.
đầu tiên thấy cảnh này. Những người phụ nữ ở đây rất là giỏi luôn á. Không, là cái này là người ta sàng lọc hết luôn. Lấy lát nữa rồi chờ mối lại lấy anh. Giờ này là chưa phải giờ của mối. Giờ này là giờ chuẩn bị hàng. Mà người ta có rửa gì không hay là chỉ là sàng ra rồi bán thôi? Sàng ra sai rồi bán thôi anh. Bán cho tiểu thương lấy về bỏ mối lại á. Quá bự luôn đấy nha. Quá hoành tráng. Trời ốc giác bự rồi. Ra đây quay không biết bao giờ mới hết cái chợ này. Mấy anh vô. Trời ơi, nguyên bịch nghiêu. Ôi, đây nó rộng quá mọi người ơi, không thể được mường tượng được cái độ rộng lớn của nó luôn. Rồi giờ đi vô lòng ở trong nữa là mấy like nữa. Rồi cái nhà đây là ở dưới đây hả? Đây là tôm càng không á hả? Tôm càng, khu này là khu tôm càng. Anh là anh chuyên thủy tôm càng thôi. Bây giờ là em có phải lựa không hay là em tới là lấy thôi? Cái này là hốt rồi lựa những cái con mà đen với lại nó bị ngợp ra. Nhiều khi nó bị ngợp ở trọng mình không biết á. Rồi. Không thấy gì hết cả nha. Ủa cái nhỏ này lấy nhiêu ký vậy? Sao anh? Nhiêu ký này? 10 kg hả? Wow. Đúng sai rồi em anh. Nó hơi nhỏ đó. Rồi. Văng lum luôn á cả nhà. Này. 10 kg. Tôm tươi tanh tách. Trong đây cũng giống như là ở ngoài vỉa hè, giống như mỗi trên nó cũng sẽ có một cái bảng hiệu, cửa hiệu vậy đó cả nhà. Nhiều lắm. Mỗi một nơi đều có một cái tên cửa hiệu. Rồi, để em vô cân. Ôi trời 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 trời. Chúng nãy giờ rồi đó. Đây là tôm hùm, lộn tôm càng bự. Xe bự, ôi to. Này là cái con em bán như à 450 đúng không? Chung là phải nói là từ cái chỗ bán mà đến đây là nửa tiếng, rồi em đi về là nửa tiếng nữa, rồi vô đây mua thôi em. Thôi, ủa là em mua về luộc liền luôn hả? Còn cái chết rồi nó ngọt rồi đâu ngon nữa. Luộc rồi mình giữ mát lại mình bán bình thường không có sao hết. Chất lượng đảm bảo. Chỉ để tới sáng lại nhắm mắt rồi em đâu có điều kiện giữ oxy đâu. Người ta đang con oxy đó anh. Nói chung là hàng tươi sống trong ngày. Rồi Ngân đứng đây nè Ngân. Rồi nè cả nhà, đó bây giờ là mua là trở về là làm liền luôn. Dạ đúng rồi. Và mấy giờ mà em ngủ? Luộc liền, dạ khoảng 2 giờ mới ngủ. Nói chung là phải nói là thật sự là nể Ngân với Hiếu á, chưa chắc tụi anh là làm được gì đâu. Không mà có đi ngày hôm nay mới biết được là cái chợ ở Bình Điền nó bự như vậy. Dạ nó bự, mà nó gian nan lắm anh. Phải luồn lách vô những cái chiếc xe này á. Phải nói là kinh doanh không hề dễ dàng ha cả nhà. Bây giờ chúng ta đã biết sơ rồi là đời sống chợ đêm như thế nào rồi. Phải nể, phải thật sự là nể hai bạn này là từ một cái vỉa hè nhỏ mà bây giờ là làm thành một cái thêm một cái chi nhánh 2 nữa. Và thôi bây giờ để tranh thủ cho em về nghỉ ngơi, mình sẽ gặp lại ở quán sau.
cô gái ngoại giao đứng ở ngoài luôn luôn là người thông báo giá, Dạ, dạ. bán ngân. Dạ. Rồi bây giờ bữa nay là bên đây em bán là có cái đồ hải sản gì mới so với bên kia không? Có con gì mới không? Hôm nay thì em có chuẩn bị thêm những cái mặt hàng mới như là cua nâu nè. Cua Nâu này là Cua nâu. kêu bằng cua nâu Na Uy. Cua nào? Dạ, cái này là hàng nhập khẩu. Ồ. Dạ. Ủa con cua này là nó như thế nào ta? Chưa Cua chưa này ăn đặc biệt là cái thịt của nó thì nó hơi xương chút xíu, nhưng mà đặc biệt là nguyên cái phần này của nó là nó đầy gặn nè anh. Mình có thể gõ bóc ra. Sau đó là cắt cái làm đôi là nó sẽ full gặn ở hai bên luôn. Vậy con này béo lắm ha. Dạ đúng rồi. Con này là bây giờ mình đi từ cái ốc đi, giá đi cho mọi người nắm. Bây giờ là cái sò điệp mai này là bao nhiêu? Cái này là sò mai. Nói chung là giá ốc ở đây á, em dao động là từ 50.000 cho tới 70.000 một phần. Một phần vừa, phần lớn thì khoảng 100.000. Ốc là 50 đến 70. Đúng rồi, lớn thì 100.000. Vậy là cái này cũng vậy, không có bán con hả? Dạ, cái này thì em bán con nha. Dạ. Con này con là nhiêu? Một con vậy là 50.000. 50.000, sò mai bự. Dạ, đúng rồi, sò mai bự. Rồi, cái này là 50 đến 70. Dạ đúng rồi, này sò lụa với lại sò lông. Sò lông, có sò huyết nữa. Sò huyết. Có sò huyết đó mọi người. Con này con gì ta? Con vẹm đúng không? Dạ, con vẹm chile, Vẹm sữa chile, chứ không phải vẹm xanh. Đúng rồi. Sữa nè. Có tôm Dạ, tôm hùm đất đắp tôm thì hùm đất. lần trước mình có quay rồi. Cái Dạ này- chị. Rồi, em chia sẻ giá luôn đi. Dạ, cái này thì 55.000 100g nếu mà bán lẻ. Rồi tôm hùm đất. Tôm hùm đất thì vẫn là 150 phần 10 con, tặng thêm một xúc xích với một bẹp. 150 phần 10 con. Dạ. Rồi, tôm Alaska. Alaska là dao động từ 250 tới 300 một con. 250 tới 250, 300. 270, 300. Nếu mà có nướng cái sốt phủ vàng đặc biệt á thì phụ thu thêm. Riêng cái sốt hũ vàng là có phụ thu hả? Dạ dạ. Thường là sẽ nướng tôm hùm xanh này nó hợp hơn. Rồi, tôm hùm bữa nay là giá nhiêu? Tôm hùm bên cái mâm bên đây là từ 270 tới 300 một con. Bên đây là từ 220 tới 250 một con. 220, 250. Chia hai mâm dễ bán. 270. Đúng rồi. Đó, ghẹ. Tôm hũ ni với ghẹ. Dạ đúng rồi. Đây là hàng sống, ghẹ sống luôn anh. Đi hàng sống, ghẹ sống. Hũ ni nhiêu? Hũ ni 60.000 100g, 600 một ký. Hũ ni 600 sống một luôn. ký. Đúng rồi. Ghẹ. Ghẹ là 65.000 100g, 650 một ký. 65.000 100g, 650 một ký. Cái giá là dao động nha anh, tại vì cái mặt hàng ghẹ nó đang bị mất mùa cho nên giá nó hơi cao. Chứ em không có bán lên. Những cái ghẹ này khác cái ghẹ. Cái này là ghẹ xanh, cái này ghẹ bông. Cái thịt của này thì nó thơm hơn, còn cái này thì nó nhiều hơn. Cái này trứng luôn. Dạ đúng rồi, cái đó ghẹ cái là con trứng rồi. Trứng này cả nhà. Rồi, tranh thủ khách VV mình hỏi tới cua nha. Dạ. Cua này là bao nhiêu một Con con? này là 80.000, 90.000 một con, bao chế biến hết luôn. Nhưng mà cái đợt này hình như nó nhỏ hơn đợt trước nhỏ ha. này là cua tứ giòn đó anh. Tại vì cua gạch với cua thịt hôm nay nó bị hụt hàng. Với lại nó đang lên giá quá chừng luôn. Rồi, cái con cua này, Na Cái Uy. này là cua nâu Na Uy. Bao nhiêu? 300 một con. 300 một con. 300 một con, giá đã bao chế biến. Thì đúng rồi nè. Bảo khoe bao chế biến hoài à. Phải khoe lên mới được anh ơi. Cái bản em nó bao chế biến rồi. Con nào ăn con đó. Nói chung là chỉ có giác vàng là thêm phí thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi, lát ăn rồi. bóc con này ăn con này. Rồi xong rồi. Rồi. Để tao bóc giùm cho muốn làm bóc. Rồi tôm tích. Tôm tích 70.000 100g anh. 70.000 100g. Này Nếu là khách muốn ăn phần á thì em cũng bán phần luôn. tôm bán phần hả, bán sao? Bán phần thì 150 một phần 6-7 con. Nếu mua lạng thì em bán lạng. Mà em bán là thịt hay là vừa gạch vừa thịt? Dạ vừa gạch vừa thịt luôn. Vừa thịt luôn. Dạ đúng rồi. Ủa cua này khác gì bên đây không? Dạ, cua này nó cũng là cua của bên đây nhưng mà size nó bự hơn. Size bự hơn. Dạ. Nhiêu? 100 không? Dạ 150, 170. 150, 170. Em càng quá quen với mọi người Càng rồi. quá quen rồi. Hiện nay là giá cũ, giá cũ. 350 một ký với 450 một ký. 350 với 450. Dạ. Ê, sao cái con này bự quá vậy? Con này. Có món tao đụng không? Dạ. Đụng vô là ăn đó. Đụng vô giật. Ủa nhưng mà cái con này có thường có không em? Dạ cái size này thì không có thường có anh. Tại vì cái lô bữa nay thì em được có một con nhớ em chừng lên thôi. Trên một cái bao tay nha. Nè. So sánh với lại cái con kế bên rồi. Đây. Cầm cái con kế bên cho. Em cầm con cái bên đi, em cầm con bự cho. Đây cái con mình hận thù lắm nha. Sống 1 ký 2 à. Cái con này làm đứt tay kỳ nè. Con này là bán bao nhiêu? Dạ thì cũng là 65.000 100g vậy đó anh. Ủa con này không phải tính con hả? Bán Dạ, sao? tại vì trong một lô em có một con mà em không có kê giá lên. Cái này muốn đặt cũng đâu có hả? Dạ không. Nghe nó vô mà có một con thì người ta gửi cho em một con anh. Trời ơi nó bự dữ thật. Tại em lấy mối với Vũng Tàu á. Ok. Rồi, đây
Nhân vật quen thuộc của chúng ta, bạn Hiếu. Vẫn kính mít như ngày nè không. Dựng kính mít không thấy mặt. Hiếu đang chuẩn bị làm cái món cua phô mai hả? Nãy thấy là bỏ tùm lum gia vị không có quay kịp. Không kịp bạn ơi. Thành công nhanh quá. Bây giờ hỏi liền nè, bây giờ là bên đây là cái chi nhánh thứ hai này là mình cũng bán từ 4 giờ hả Hiếu? Từ 4 giờ cho tới 10 giờ rưỡi. 10 giờ rưỡi. Còn chi nhánh thứ bên kia thì sao? Hiện tại là vẫn bán hay sao? Vẫn bán luôn. Vậy là gì mình bán song song luôn đúng không? Hay là Mình bán song song không? Để khách ở chỗ nào gần đó thì họ sẽ ghé chi nhánh đó. bây giờ em sao? Trước giờ người ta ăn em quen rồi. Dạ thì tại cái sốt của em thì em sẽ làm cho nó ra cái lượng đúng á. Để cho cái em bếp này làm sao. Tức là coi như em chạy qua chạy lại đúng không? Phần cua này là bao nhiêu? Cua này là 180 nè. Là cua thịt hả? Dạ đúng rồi, cua thịt. Một con 180. Bao chế biến? Dạ đúng rồi. Đó. Cua phô mai. Ha, một con cua 180 là cả nhà thấy không? Sốt phô mai luôn nhưng mà là không có tính tiền sốt nha. Đó, gói giấy bạc đem về. Thì ở bên đây là hiện tại là thấy là có chỗ ngồi luôn cho mọi người rất thoải mái, sẽ không có như bên quận 4. Đó, đây là có cách mua rau quýt 10 con với lại vẹm. Hôm nay là Hiếu có thêm một bạn ở bếp phụ nữa nè. Đó, bên kia là tôm hùm phô mai. Rồi, đợi đến lúc ăn chắc là thèm chết. Bây giờ nhìn là mấy phần thèm quá nó thèm luôn. Qua đây là em có chế thêm được loại sốt nào không Hiếu? Dạ, cũng có thêm 2-3 loại sốt mới nè. Vậy hả? Trước bao nhiêu sốt ta? Là trước như cũng 10 sốt đúng không ta? Sốt chứ ở bên quận 4 là 15 sốt. 15 sốt. Lát coi menu coi có thêm loại sốt nào nữa. Nhìn đã quá. Nó bụng quá trời ơi. Làm cái gì mà hấp dẫn quá vậy? Vì vậy làm sao mà người ta có tiền mà người ta ăn đây ăn hoài chết luôn. Nè cả nhà ơi, 16 loại sốt. Thì bây giờ chắc mình chia sẻ lại ha. Có số điện thoại của bạn Ngân với bạn Hiếu nè. Cái này là có cả nhà nếu mà nhắm qua ngày hôm sau mà có tiệc tùng gì á thì có thể gọi điện Ngân Hiếu trước để Ngân có thể lấy cái hàng tốt cho mình, hoặc là cái chuẩn bị nó món ăn để sớm hơn để mà ship qua cho mọi người. Hiện nay vẫn có cái combo hải sản xèo 200.000 và combo tá lạ 600.000, nhưng mà chắc là mình sẽ không ăn cái này. Cái này đợt trước mình ăn rồi. Giờ mình cũng sẽ kêu lẻ món. Là mình thấy là có cua Na Uy nè, tôm hùm nè, rồi chắc tôm Alaska hồi bữa nay ăn lại đi, lâu rồi không ăn. Ở đây nè 16 loại sốt. Thì Phú thấy là có cái phô mai củ vàng là mới nè, tôm khô chà bông là mới nè, phô mai chanh dây cũng là mới nè. Đó, cà ri mây nữa nè. Rồi, nhắm được mấy số mới rồi đó, chắc là mình sẽ ra đi chợ. Rồi cả nhà ơi, thì đây Phú đi chợ rồi, chắc để ở đây cho mọi người đây. Đầu tiên là cái này là Phú có ghi là tôm tích nướng muối ớt. Cái này làm cái gì anh quên rồi? Dạ, cái này là cua nâu cà ri mây. Sốt cà ri mây. Tôm mũ ni này là phô mai chanh dây. Rồi con Alaska nữa, đúng rồi. Em nướng cho anh là em xào cái sốt chà bông. Chà bông, dạ. Tôm khô chà bông, dạ. với lại cái tôm hùm phủ vàng. Đại tiệc. Tôm hùm xanh cam ranh phủ vàng nướng. Đó. Chất lượng. Rồi, ai da. Đầu cứng này nha. Cái đầu nó không có bị ấy. Đó. Này đại tiệc hải sản. Không biết là có đủ hài lòng mọi người chưa? Chưa thấy nhiều lắm rồi đó. Rồi mời cả nhà xem cái cách làm của Na Uy. Rồi em làm đi. Mấy lần coi cái kia rồi con này chưa. Phải gõ bể vậy luôn hả? Để thật sự là để cho nó hấp dẫn đó anh. Vậy hả? Chứ không cần gõ cũng được. Ủa vậy hả? Dạ. Cái nào có sao em nói vậy à? Giống hai da hả? Dạ đúng rồi. Nó là vậy. Giống cua hai da của Cà Mau Hoa Kỳ vậy. Cua chà. Cứng quá. Rồi gõ thêm đi em. Này em cắt ra khuôn thôi gạch luôn. 300.000 một con. Chà. Rồi Gạch không à. Wow. Béo lắm luôn nè. Mời cả nhà xem món đầu tiên, sốt cà ri mây cua Na Uy.
Ủa anh thấy là phô mai chanh dây, phô mai hũ vàng, tôm khô chà bông Dạ. là em mới nghĩ đây hả? Em mới nghĩ ra đó anh. Rồi em này là sao? Em này là lúc trước làm chung bếp với em, xong xuôi cái giờ em về em rủ làm cùng. Remake hả? Remake là sao ta? Tại vì lát nữa là bỏ trứng vô á, nó sẽ tạo được cái ngán. Giống như cái canh chua, canh mây đúng không? Dạ, đúng rồi, đúng rồi. Đang hôm nay mỗi lần cái này là phải né. Nói chung là giờ hiện tại là Hiếu phải chạy qua chạy lại. Nếu mà mọi người đã ăn quen rồi á thì cũng đừng có lo là nước sốt là Hiếu đã làm sẵn rồi. Thì lỡ mà tới mà không có thấy Hiếu á thì vẫn có ba bạn của Hiếu nè làm. Ôi thơm quá ha, cái mùi sốt cà ri này. Cái màu nó sậm à, mình thấy nó giống cái sốt tiêu đen kìa. Cái mùi thơm, mùi cà ri thơm. Đây, mùi đã quá. 600.000 đấy. 2 con. Bạn ơi, bạn có đứt gì đứt từng lạng ruột không bạn? Ủa bạn cũng ăn mà đâu phải mình đâu bạn. Mình đâu có bỏ 600.000 này chứ không để cho hai chúng ta ăn mà bạn. Nhìn đã quá he. Ô mai chanh dây, có sữa, cái sốt cam cam đỏ đỏ là gì không biết. Ô mai chanh dây, vậy là chanh dây là làm ra riêng rồi đúng không? Chanh dây tươi luôn. Sữa hả? Phô mai nấu loãng. Thấm vô cái hải sản mình nó thơm hơn, nó ngậy hơn. Món này từ đâu em nghĩ ra vậy? Em tự chế ra. Tự chế vậy hả? Chỉ là kiểu như mình thích ăn uống thì mình cứ lúc nào mình cũng nghĩ là mình ra một cái món gì đó mà làm sao để mà cho nó ngon á. Mà nghĩ phát ra luôn món này hay sao? Dạ. Ai thử? Ai là người thử? Phát ra luôn. Có ai là người thử món này là đầu tiên không? Có. Em làm ra thì đương nhiên lúc nào bà chị sẽ thử trước tiên hết trơn. Bà chị. Chanh dây tươi luôn nè cả nhà. Hai đứa thôi. Ồ. Phô mai thơm, thêm mùi chanh dây vô. Cái này thì nó đặc biệt, nó béo á. Ồ. Cái mùi nó quyến rũ lắm cả nhà ơi. Không biết cái vị như thế nào nhưng mà thấy cái mùi đó. Béo mà cảm thấy nó cái mùi ngọt ngọt nữa. Trời ơi, phô mai. Riêng cái này là không có tính phí luôn đúng không? Ai thích bỏ gì cũng ai bỏ thôi. Rồi. Dễ thương quá. Mà giác vàng là phải có. Cái giác vàng là phải mua riêng đúng không? Anh chưa ăn cái đó bao giờ. Chưa. Anh thấy nhiều đó mà chưa có thử. Chết rồi. Rồi, phô mai cái lợi. Món này chết rồi. Ôi. Tuyệt vời luôn. Rồi xong chứ. Wow. Ôi trời ơi. Đây tôm nướng muối ớt. Tôm tít. Cắt hai bên rồi. Em là người nhà của Hiếu hay là bạn? Em ăn tơ xong rồi em thích như vậy em đi làm. Ui, thiệt luôn hả? Dạ, hồi trước mà mấy chị mới bán này em ăn, ba nó là thấy lạ lạ, em ăn thử, xong cái em ăn xong cái có thích bạn với mấy chị dễ thương quá nên là cái đoạn mà mấy chị thiếu ngồi á, cái em mới nói là có còn không em ra phụ cho. Rồi. Phụ về của cái Làm luôn. làm luôn. Rồi dễ thương như vậy. Dạ. Mà nhà em cũng mới gần quận Tư hay sao? Dạ về của quận Tư á, chỗ bên nhà chị Hiếu. Là cái lúc đó là em đi ngang em ăn hay là em xem clip rồi em biết ăn? Dạ em ăn với mấy chị mới mở kìa, còn làm một cái sữa tôm á. Dạ. Trời ơi, ăn rồi thành nhân viên đi làm luôn. Rồi vậy luôn. Quay đúng rồi. Anh muốn lửa được không? Em có thể biểu diễn lửa cho anh coi không em? Món này muốn lửa được không? Vậy là món tôm Malacca
sốt tôm khô chà bông nha cả nhà. Hồi nãy Phú tưởng là khô, tôm khô chà bông không. Này là sốt luôn. Đó, đấy. Đúng là người có nghề có khác. Nó làm là làm được liền luôn. Đó. Hay muốn lửa hả? Cố tình rồi. Muốn lửa Cố là tình có chơi. lửa. Đây, cái này hả? Ăn khô với lại chà bông này là xay ra đó. Nãy giờ tưởng ở đây là cái này là xả. Ăn khô lại mua. Đâu vậy? Đây. Cho mình coi là mình. Tôm khô chà bông. Làm thành sốt luôn rồi. Nãy giờ mình đứng mình nhìn tưởng cái hũ xả không à. Công nhận em giỏi quá Hiếu ơi. Không tiền mở quán đi, thuê Hiếu về làm. Mới nói xong bé này liếc rồi nè. Ủa kỳ vậy? Sao liếc vậy? Anh mua sốt. Cái này là tùy như là khách mà muốn chấm bánh mì thì em chừa nước. Nếu mà khách mà kiểu muốn nhậu ăn khô á thì em cháy lại khô. Nói chung là Cái này nó được 2 kiểu. ok. Hiện tại là em đang làm khô đúng không? Đây. Phải nói là sao ta đi ăn nhiều thấy vỉa hè em là lợi hại nhất á. Em tới 16 lại sốt lần. Đó. Cái này là mới gọi thêm con đó cả nhà. Hồi nãy thiếu con thằng nó chửi nó gầm ràm. 2 con. Rồi, phô mai phủ vàng. Đây. Gì tôm hùm phủ phô mai vàng. Tôm hùm nướng phô mai phủ vàng. Đúng không? Dạ đúng rồi. Sốt phô mai phủ vàng. Vì vậy đi. Hóng cái màn phủ vàng. Và nói clip bữa nay nữa lại là clip bao phê chữ E kéo dài. Clip này triệu view nữa không? Hy vọng. Chục triệu view. Trời ơi, cảm ơn em luôn á. Hy vọng nha Anh tin vào độ may mắn của em. Rồi phủ vàng đi Hiếu ơi. Em biết cái ông bên nước ngoài mà thánh rắc muối không? Em rắc được vậy cho anh coi. Ồ. Trời phủ vậy luôn hả? Ủa cái này thêm bao nhiêu tiền? Dạ. Cái sốt này nè. Cái này hả? Cái này chắc đúng điều rồi. Nhưng mà cái này anh là mình có thêm tiền thì là mình thêm bao nhiêu? Em chắc cũng chừng 50.000 á. 50.000 cái phủ vàng. Ôi trời. Nãy nhà khách cũng đúng vậy không? Dạ đúng rồi anh ơi. Đúng nha. Rồi cái vàng khè không thấy gì. Câu hỏi gì đây? Này là gì món gì vậy? Món gì không thấy luôn. Không để mình lường mình chụp hình thấy được cái phần tôm. Trời ơi sợ nó bay quá à, Hiếu ơi. Cái này là phủ là tốn 50.000. Mà cho anh hỏi là trước giờ anh chưa có ăn cái này. Ăn cái này nó được có cái vị gì, nó có vitamin gì không? Cái này nó không có vị gì đâu mà ăn vô nó không có bổ béo luôn á. Ôi kìa. Trang trí thôi. Trang trí thôi. Dạ trang trí thôi. Ủa? Tốn 50.000 chỉ để cho nó đẹp vậy thôi. Em nói giỡn với anh đó chứ thật ra nếu mà khách mà muốn kêu thêm thì em sẽ hướng dẫn, em sẽ nói giải thích cho khách là để trang trí cho nó đẹp thôi. Nói chung là nằm ở trên menu thì mọi người cũng nên hỏi kỹ là nha. Cái này là tới rồi mua bao nhiêu một hũ? Một hũ này là em mua hũ nhỏ xíu, hình như em cũng không quên trọng lượng rồi nhưng mà cũng trăm mấy 200. Cái này hình như là thường thấy là trên làm bánh làm bánh. Đúng rồi. Lúc trước em làm bánh là em cũng dùng cái này để mà trang trí bánh. Nhưng cái này cho đẹp đó nha cả nhà. Ai muốn đẹp để mà check in á thì mình gọi này nha, tốn 50.000. Ủa, bao nhiêu con cũng 50.000 hết đúng không? Dạ. Bao nhiêu con cũng 50.000 á. Cái phí này nè. Đúng rồi. Thì mình cũng đổ vô như vậy thôi, cho nó đẹp. Cho nó đẹp thôi. Ok. Cảm ơn Hiếu. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ là mình đã ngồi ở trong quán đây.
Quán bên đây được thiết kế nhìn rất là khang trang, gắn mấy cái đèn rất là hiện đại nè. Có khoảng 1 2 3 4 5 6 khoảng 8 9 bàn. Xe mình sẽ để ở bên hông hoặc là ở ngoài. Rồi giờ Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức đại tiệc hải sản. Rồi Phú ăn tôm tết trước nha. Nước muối ớt. Món này cảm giác nó có giống như một chút xíu giống cà ri với cái nhà mới nếm nhẹ thôi. Da các cái con này bén lắm, cẩn thận. Đây nè, đây gỡ ra lớp phần thịt nó dính ấy. Đây là sốt, chấm cái sốt ớt muối này. Nó ngon quá. Cái này con này thì mặc dù là thấy đi lấy rồi đó, con này thịt tươi nhưng mà nó lại giống như do cái thịt chất lượng đó nha, nó không có, nó bị thịt nó không có chắc lắm nhưng mà tươi. Rồi mình qua con tôm muỗng ni sốt phô mai chanh dây, dây dính sốt ngập luôn á. Cái con tôm tết hồi nãy Phú mới hỏi là do là nhờ cái chị mà mới vô làm kêu hấp mà chị quơ đi bị luộc cho nên thịt nó hơi bị bấy, nhưng mà tôm là vẫn là tươi nha cả nhà. Sốt ngon quá, vừa có độ béo phô mai, ngọt ngọt chua chua của chanh dây, mà chanh dây mặc dù là nói chua nhưng mà cái này không có chua nhiều nha. Mặc dù chúng ta biết là cái chanh dây nó rất là chua. Này còn muốn đi phải không? Còn muốn đi đó, còn một miếng mắm xanh. Mút một muỗng không? Đó, phô mai lẫn chanh dây. Đã thiệt. Đã thiệt. Con sốt này ngon, lạ, thơm. Thêm con nữa nha. Nước con phải mút. Sốt làm rất là vừa, chấm không có bị thời lần trước mình ăn á bị thiếu độ ngọt. Rồi mời cả nhà chúng ta qua thưởng thức con cua Na Uy sốt cà ri mây. Chưa lên cái trước không? Vô cùng đậm đà và nó hòa với một tí xíu cái gạch của con cua này nha, béo. Ôi trời ơi, dạo này con cua này nó cũng hot lắm nè. Tôi thấy là được thấy cũng chia sẻ trên mạng khá là nhiều. Bây giờ ăn sao ta? Cầm gì ăn ha? Đây. Đúng rồi. Còn nó béo quá. Ăn luôn cái gì luôn hả? Cái phần dao đó nè cả nhà, gạch nè. Ôi trời ơi. Cái này béo béo, rồi nó có một chút vị đắng đắng. Vậy nó phải chấm, chứ ăn không thì ngán lắm. Đây, chấm tiếp nha. Ăn thêm miếng gạch này nữa.
Đúng rồi, có xương thì nó có lẫn lẫn xương xương. Trong đó hả? Giờ mình ăn cái càng thử không? Đây cái càng này cả nhà, Phú đập rồi, lượt qua cái công đoạn đập rồi. Đây, ồ, đắp được nó rồi. Ăn thử ăn không chứ đi. Cua dắt, ăn cũng giống cua Cà Mau á nha, ngọt. Cái thịt đó thì nó ăn giống cua Cà Mau, còn cái gạch hồi nãy phải nói là nó béo hơn cái cua gạch bình thường á, vô cùng béo luôn. Rồi cái món này là cái món gì quên rồi, sốt tôm khô chà bông. Chà bông nè, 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 nó là chà bông nè. Nhìn giống nướng xả ớt ha cả nhà. Lấy cái muỗng dì ớt. Đó. Không quá mặn, không bị mặn lắm, không cảm khó. Tôm khô với cái da bông á gần như nó hòa quyện với nhau nha, hai cái độ mặn á, cho nên không khó cảm nhận được cái nào chà bông với tôm khô. Con luôn, tôm luôn. chơi nó luôn. Cái con này cái gạch nó màu đỏ, cái gạch nó giống gạch cua ba Malacca. Đây. Đây 100 ớt xanh. Tôm mì dai kìa, Chắc đúng không? nó dai không tôm hùm, ăn giống tôm hùm, còn dai không? Cái càng quay chưa Rồi. rồi từ hai ố Ghê. đấy, càng nó dẻo nghe nha. Nhưng nó giống gì trời, Vui. vui Ghê. giống cái kiếm á, cái đao. Ồ này mới chấm gì ta, chấm này đi. Chung là sốt nào cũng ngon hết, nãy giờ chưa chấm muối tiêu chanh. Đúng trời, giòn đấy, giòn ngậy á, cái càng nó mới như có phần thịt. Rồi cuối cùng thì cũng gọi là tôm hùm vét vàng, phủ vàng. Đây để Phú lật lên lại nãy, để mình để chụp hình để cho nó thấy rõ. Cuối cùng mình thấy gì hết luôn. Tại vì phủ lên Hiếu bỏ quá nhiều cho nên là không có thấy được cái hình con dạng con tôm. Đây mời cả nhà cùng nhìn, chiêm ngưỡng tôm hùm phủ vàng, vỉa hè duy nhất Việt Nam, ôi lộn, duy nhất vỉa hè Sài Gòn. Không có tác dụng, không có vị gì hết, Không có gì hết đúng không? Trời ăn nó dính nữa. Không, vẫn có cái vị gì đó, cái vị của vàng. Không hiểu, có một cái vị gì đó. Rồi mình để mình lấy cái này á, cái này cho đẹp thôi nha cả nhà, 50.000. Mình gọi cho biết thôi cả nhà. Thì nói chung là mình không nên phủ này, ai muốn chết đi thì phủ, còn không đừng nên phủ, tốn tiền. Ăn như bình thường đi, phủ lên tốn tiền lắm. Chắc là Hiếu muốn làm cho cái mà nó lạ. Phô mai ngon quá, ăn như ăn vô u rồi đó, gọi là béo, đặt phô mai luôn. Rồi giờ sao ta, bẻ đó. Đây, u da, đeo bao tay rồi mà vẫn bị trúng.
Đó. Đó, tôm cái gạch, cả nhà thấy cái gạch đã không? Rồi nãy giờ chưa chấm muối tiêu chanh, giờ chấm muối tiêu chanh nha. Là không, muối tắc chanh. Gì? Muối tiêu tắc. Muối tắc chanh. Ủa gì? Muối tiêu tắc. Muối tiêu tắc. Ổ ghê. Vậy mà vẫn nói được mà không biết nói sai. Không mà đi qua ăn hải sản riết á, mà giờ ăn mình mới thấy là ăn các loại sốt á, nhưng mà ăn muối tiêu chanh giờ coi là nó sẽ bị mất bớt vị. Phải chấm mấy cái dạng sốt ớt xanh và là muối ớt này nè thì nó mới rất vị giác hơn. Còn thường mà để chấm muối tiêu chanh chắc là ăn hấp thì nó ngon hơn. Rồi đó là xin phép cả nhà mình xử nè, cho bạn nào xử. Tính tiền bạn ơi. Thôi Có ăn thì phải có chi tiền chứ. Rồi đây để Phú chia sẻ cả nhà, vừa cầm vừa nói ha. Đó. rung vậy. Phải rung chứ, trả tiền phải rung chứ. Cua nâu đó 600.000 là 2 con, muỗng ni là 300.000. Đó là hồi nãy là một lạng là 60.000, tính thành 300. Tôm hùm 600 là mà một con 100, nó có nhiều giá. Alaska 270, 2 con 540. Tôm tích 100.000. Đó là con 4 con bự. Xì tin 15.000, nước suối 20, 2 chai. Cái gì? Tổng cộng lại là 6, 3, 9, 96, triệu rưỡi, triệu 54 là 2 triệu 140 tiền hải sản. Chưa tính tiền nước. Nói chung là 2 triệu 140 ngàn. Cho nguyên các bạn hồi nãy ăn rồi mình chỉ ăn 4 người ăn được. Hùng lại tính ra mỗi người 500 ngàn cả nhà. Rồi thì địa chỉ quận 7 là 299 Lê Văn Lương, phường Tân Quy, quận 7 nha. Nhưng mà nói đi nói lại cũng phải review thực tế cho cả nhà. Nói chứ là cái dán vàng hồi nãy là bạn Hiếu nghĩ ra là cũng sáng tạo, nhưng thực ra thì lời khuyên cho mọi người tới là không nên thử cái đó. Ai thích check in thì cứ thử, mình đừng có mua 50 ngàn, mình hỏi thử xem có bán 20 ngàn rắc cho đẹp thôi, chứ rắc nhiều ăn cũng không được gì hết đó, nó không có gì đâu. Rồi với lại một vị nay bị fail một cái xíu về cái tâm tích đó là nãy Hiếu cũng có xin lỗi tụi mình là do cái cô đó là luộc chứ không có hấp. Còn ngoài ra thì ở đây ai cũng từng ăn rồi thì hải sản như mọi người đã thấy là đi lấy tươi sống về. Sốt thì ở đây rất là đa dạng và rất là đậm đà, ăn rất là ngon miệng, vừa vị luôn. Còn bây giờ thì đã lúc phải chào tạm biệt mọi người rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.